Xin chào các bạn nhé, mình là Đức Cường. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp con ve sầu bằng giấy, cực là đẹp luôn. Trước tiên thì các bạn chuẩn bị cho mình một tờ giấy hình vuông như này nhé, một nạo keo, cùng với đó là một chiếc bút bi để mình vẽ mắt cho ve sầu nhé. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp. Đầu tiên các bạn gấp đôi cho mình. Rồi, sau đó gấp đôi thêm một lần nữa. Được chưa nhỉ? Rồi, đến đây thì các bạn dở ra nhé. Dở ra vào từ điểm góc này, các bạn gấp xuống đây cho mình. Gấp sai điểm trùng nhau. Được chưa? Bên này tương tự, gấp tương tự như vậy. Rồi, tiếp theo đó các bạn xoay ngược lại để chúng ta gấp có thể dễ dàng hơn. Rồi, bước tiếp theo là các bạn nhé, các bạn gấp cái điểm góc này, các bạn gấp góc này vào cho mình. Còn cái điểm góc nhọn này các bạn gấp làm sao tương đối giữa cái khoảng này là đẹp nhé. Nói chung là cũng không quan trọng lắm đâu. Cái này là lệch một chút không quan trọng. Vì là đây là do mình ước lượng cái cánh của ve sầu thôi nhé. Bên này gấp tương tự như vậy. Được chưa? Mình zoom lại và để các bạn có thể dễ nhìn hơn nhé. Rồi, bước tiếp theo bước tiếp theo đó là đây, có mặt giấy ở trên này nhé. Bây giờ các bạn gấp đến khoảng này cho mình. Nói chung quá cái khoảng trung tâm một chút, khoảng này là được. Rồi, tiếp theo đó còn một tờ giấy ở dưới này, mặt giấy dưới này thì chúng ta gấp khoảng đến đây. Cái phần này cũng ước lượng nhé, nói chung là cứ khoảng như này được, xin nhiên một tí không quan trọng. Rồi, đến đây rồi đúng không? Thì các bạn lật lại cho mình, ok chưa? Rồi, cái điểm cái mặt này mặt này nhé, các bạn gấp song song với cái điểm ở giữa cho mình. Đây, được chưa nhỉ? Phần còn lại gấp tương tự như vậy. Ok, bây giờ thì dùng đến keo rồi này. Tô keo vào thôi. Bên này cũng vậy. Ok, đợi keo khô một chút nhé. Rồi, xong rồi lật ngược lại. Bước cuối cùng đó là lấy bút vẽ mắt cho ve sầu. Đã thành công một chục ve sầu. Và mình cảm ơn rất nhiều vì các bạn đã xem clip của mình, và hẹn gặp lại các bạn ở clip sau nhé. Bye bye.